Tính từ 16 giờ ngày 26 tháng 4 đến 16 giờ ngày 27 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.004 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, giảm 427 ca so với ngày trước đó tại 58 tỉnh. Thành phố có 6.688 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 921, Phú Thọ 544, Nghệ An 351, Yên Bái 350, Đắk Lắk 327, Quảng Ninh 304, Vĩnh Phúc 299. Lào Cai 297, Hải Dương 292, Tuyên Quang 250, Gia Lai 245, Quảng Bình 230, Thái Nguyên 227, Bắc Cạn 213, Thái Bình 202, Nam Định 179, Bắc Giang 177, Hưng Yên 174, Lâm Đồng 169. Bến Tre 161, Bắc Ninh 148, Lạng Sơn 139, Cao Bằng 125, Ninh Bình 121, Hà Giang 116, Đà Nẵng 110, Sơn La 105, Hà Nam 96, Hải Phòng 90, Vĩnh Long 86, Quảng Trị 84, Hòa Bình 83. Lai Châu 79, Điện Biên 75, Bình Phước 61, Tây Ninh 58, Quảng Ngãi 49, Bình Định 48, Thành phố Hồ Chí Minh 48, Thanh Hóa 47, Bà Rịa Vũng Tàu 45, Đắk Nông 41, Khánh Hòa 35, Quảng Nam 29. Bình Dương 28, Cà Mau 23, Phú Yên 20, Đồng Tháp 20, Bình Thuận 19, Thừa Thiên Huế 15, Kiên Giang 14, Long An 9, An Giang 9, Trà Vinh 8, Đồng Nai 3, Bạc Liêu 3, Hậu Giang 2. Cần Thơ 1. Ngày 27 tháng 4 năm 2022, Sở Y tế Quảng Ninh đăng ký bổ sung 3.309 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Phú Thọ -158, Hà Tĩnh -116, Quảng Ninh -104. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Lâm Đồng +169, Bến Tre +144, Quảng Bình +72. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 07 ngày qua 9.460 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.631.516 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 107.469 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.623.767 ca, trong đó có 9.160.315 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.583.541, Thành phố Hồ Chí Minh 608.160, Nghệ An 480.717, Bắc Giang 385.033, Bình Dương 383.309. 1. Số bệnh nhân khỏi bệnh. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 46.907 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.163.132 ca. 2. Số bệnh nhân đang thở oxy là 624 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 512 ca, thở oxy dòng cao SFNC 47 ca, thở máy không xâm lấn 12 ca, thở máy xâm lấn 52 ca, ECMO 1 ca. 3. Số bệnh nhân tử vong từ 17 giờ 30 ngày 26 tháng 4 đến 17 giờ 30 ngày 27 tháng 4 ghi nhận 5 ca tử vong tại Bến Tre 1, Đắk Lắk 1, Đồng Nai 1, Sóc Trăng 1, Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 07 ngày qua 7 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.034 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 26 tháng 4 có 256.268 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 213.317.994 liều, trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 194.952.182 liều, mũi 1 là 71.439.602 liều, mũi 2 là 68.623.069 liều, mũi 3 là 1.505.891 liều, mũi bổ sung là 15.220.699 liều. Mũi nhắc lại là 38.162.921 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.357.398 liều, mũi 1 là 8.896.813 liều, mũi 2 là 8.460.585 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 1.008.414 liều, mũi 1. Ngày 26 tháng 4 năm 2022, Bộ Y tế ban hành công văn số 2118 BY-TDP về việc tạm dừng áp dụng khai báo y tế tại cửa khẩu đối với COVID-19. Ngày 26 tháng 4 năm 2022, Bộ Y tế ban hành công văn số 2119 BY-TDP về việc rà soát và đề xuất phương án điều chỉnh các quy định, quy chế về phòng chống dịch.